Arthur Schopenhauer nổi tiếng với cái nhìn bi quan về cuộc sống. Ông coi sự sống trên trái đất là một thảm họa vũ trụ và cảm thấy rằng vũ trụ sẽ là một nơi tốt đẹp hơn nếu không có nó. Sự tồn tại của con người nói chung được so sánh với một bản án tù. Và ông cũng tuyên bố rằng cuộc sống của chúng ta vốn dĩ không thú vị mà là khốn khổ, vì nỗi đau của chúng ta lớn hơn rất nhiều so với niềm vui. Giống như bất kỳ loài nào khác, con người được thúc đẩy bởi một lực lượng phổ quát gọi là ý chí, hay ý chí sống, lực lượng thường quyết định hành vi của chúng ta. Vì hầu hết chúng ta đều bị nó làm nô lệ hoàn toàn và vô tình. Vì vậy, theo Schopenhauer, đại đa số mọi người tự chuốc lấy đau khổ, theo đuổi những điều sai trái. Nhìn chung, chúng ta có xu hướng đưa ra những lựa chọn sai lầm trong cuộc sống vì ý chí sống kiểm soát chúng ta và chúng ta thiếu sức mạnh và trí thông minh để làm điều ngược lại. Chúng ta thường theo đuổi những thú vui trần thế, như chơi bài, chiêu đãi bạn bè hoặc những hoạt động thú vị khác giúp chúng ta thoát khỏi nỗi đau buồn chán, nhưng bất chấp sự đen tối trong thế giới quan của mình. Schopenhauer cũng đưa ra các giải pháp giúp cuộc sống có thể tồn tại lâu dài trên tảng đá hoang tàn, khủng khiếp, bị tàn phá bởi những đau khổ liên tục này. Trong tác phẩm Aphorism du Lebensweg, bằng tiếng Việt, những câu cách ngôn về trí tuệ cuộc sống, ông trình bày những ý tưởng của mình về cách chúng ta có thể sống cuộc sống của mình theo cách mà chúng ta ngăn ngừa được đau khổ nhiều nhất có thể. Video này khám phá quan điểm của ông về những lối sống sai lầm và hậu quả của chúng, cũng như về con đường chắc chắn nhất dẫn đến một cuộc sống không quá đau khổ mà Chúa cấm. Thậm chí có thể là sự tồn tại thú vị. Arthur Schopenhauer trình bày cho chúng ta sự phân chia cơ bản giữa ba khía cạnh quyết định số phận của chúng ta. Câu đầu tiên ông ấy đề cập đến là ai đó là gì, câu thứ hai, ai đó có gì, và câu cuối cùng, một người nào đó được người khác đánh giá như thế nào. Mỗi người trong số họ đều có những mặt thăng trầm riêng. Nhưng Schopenhauer vẫn kết luận rằng ai đó là ai chủ yếu quyết định chất lượng hạnh phúc của một người. Và do đó, trong tính cách của chúng ta, theo nghĩa rộng nhất của từ này, ẩn chứa chìa khóa giúp cuộc sống bớt khốn khổ hơn. Tuy nhiên, điều cần thiết là phải khám phá hai khía cạnh còn lại, ngay cả khi đó chỉ là để nhắc nhở bản thân không nên bỏ tiền vào đâu. Ngoài ra, nó có thể thay đổi đáng kể cách chúng ta nhìn nhận những thứ như tài sản, địa vị và xem xét lại giá trị mà chúng ta dành cho chúng. Chẳng phải chúng ta đang lãng phí thời gian để theo đuổi điều mà Marcus Aurelius gọi là lưỡi tặc lưỡi hay sao? Nghĩa là sự chấp nhận của người khác. Và vai trò thích hợp của tiền trong cuộc sống của chúng ta là gì? Chúng ta bắt đầu khám phá với khía cạnh, những gì ai đó có. Nếu triết gia thế kỷ 19 Schopenhauer chứng kiến nền văn hóa bệnh hoạn của chủ nghĩa tiêu dùng trong thời đại chúng ta ngày nay, có lẽ ông sẽ lắc đầu không đồng tình với chúng ta. Schopenhauer nhận thức rõ xu hướng của con người là tích lũy của cải vật chất và nguồn tài chính như một phương tiện để mua chúng. Mọi người mua đồ vì họ nghĩ điều đó khiến họ hạnh phúc. Nhưng theo niềm tin cơ bản của Schopenhauer về bản chất của hạnh phúc, việc tích lũy tài sản là một cách của con người để giảm bớt nỗi đau, cái sau là động lực tích cực đã chấm dứt bằng việc mua bán hoặc kiếm được. Trong bối cảnh của chủ nghĩa tiêu dùng, lực tích cực, hoặc nỗi đau, biểu hiện dưới dạng sự buồn chán và cảm giác thiếu thốn, trái ngược với lực tiêu cực, vốn chỉ đơn giản là làm dịu cơn khát của một người. Vì vậy, hạnh phúc chỉ đơn thuần là sự kết thúc của một ham muốn đau đớn. Và thường thì sự chấm dứt đau khổ tạm thời này có thể tồn tại trong thời gian ngắn đến khó tin, hoặc thậm chí không hề diễn ra. Theo Schopenhauer, điều này là do mức độ mà con người có thể đáp ứng những ham muốn vật chất của mình rất khác nhau ở mỗi người. Thật khó, nếu không nói là không thể, xác định những giới hạn mà lý trí áp đặt lên lòng ham muốn giàu có, vì không có mức độ giàu có tuyệt đối hay xác định nào có thể làm hài lòng của một người. Số tiền luôn luôn mang tính tương đối, nghĩa là chỉ ở mức duy trì được tỷ lệ giữa cái anh ta muốn và cái anh ta nhận được, vì việc đo lường hạnh phúc của một người chỉ bằng những gì anh ta nhận được, chứ không phải bằng những gì anh ta mong đợi nhận được, cũng vô ích như việc cố gắng diễn đạt một phân số có tử số nhưng không có mẫu số. Một người đàn ông không bao giờ cảm thấy mất mát những thứ mà anh ta không bao giờ nghĩ đến việc yêu cầu, anh ấy vẫn hạnh phúc khi không có chúng, trong khi một người khác, người có thể có gấp trăm lần, lại cảm thấy đau khổ vì không có được thứ mình muốn. Chúng ta cần bao nhiêu để cảm thấy hài lòng? Và cái được yêu cầu phải bảo trì những gì?
Hơn nữa, khi của cải là nền tảng của sự hài lòng, chúng ta phải tuân theo quy luật lợi ích giảm dần. Những gì khiến chúng ta phấn khởi trong quá khứ có thể khiến chúng ta không hài lòng ở hiện tại. Và vì vậy, chúng ta ngày càng cần nhiều hơn nữa để duy trì niềm hạnh phúc cơ bản của mình và không trở thành nạn nhân của nỗi đau buồn chán nản. Thật không may, nhìn vào điều kiện hiện tại của xã hội, sự nhàm chán ngày càng trở nên phổ biến. Bất chấp sự sẵn có của giải trí và những thứ để mua ngày càng tăng theo cấp số nhân. Con người hiện đại dường như ngày càng mệt mỏi. Và để giải thoát bản thân khỏi nỗi đau do quá ham mê, con người tiếp tục theo đuổi chính điều đã gây ra nó ngay từ đầu. Tuy nhiên, theo Schopenhauer, cái ác không nằm ở tiền mà ở cách chúng ta đối xử với tiền. Ông mô tả rằng một số người kiếm được rất nhiều tiền nhưng lại tiêu rất nhanh và lại rơi vào cảnh nghèo đói. Và rằng những người khác đã thành công trong việc duy trì vốn của họ và thậm chí còn tăng thêm vốn nhưng vẫn không hài lòng. Một người sống trong cảnh nghèo đói liên tục, vì anh ta không có kỹ năng thoát khỏi, điều này gây ra khốn khổ. Một người khác giàu có từ khi sinh ra nhưng chưa bao giờ có động lực đấu tranh để giành lấy vị trí của mình trong xã hội hoặc phát triển những kỹ năng có giá trị. Cuộc sống đã giải thoát ông, Schopenhauer viết, cho đến tận cùng cực khác của sự đau khổ, buồn chán của con người. Đối với ông, đó là sự tử đạo đến mức ông sẽ sống tốt hơn nếu cái nghèo đã cho ông một việc gì đó để làm. Kết thúc trích dẫn. Schopenhauer lập luận rằng cách sử dụng tiền tốt nhất là nó khiến một người trở nên độc lập, cho phép một người sống thoải mái mà không cần phải làm việc và có chức năng như một bức tường thành chống lại những tệ nạn và bất hạnh. Vì vậy, có thể nói rằng ông chủ trương độc lập tài chính để chúng ta làm chủ thời gian nhưng không bị nhàm chán. Hầu hết mọi người có thể coi ý kiến của người khác là quan trọng trong việc quyết định cách họ sống cuộc sống của mình. Nhưng ngoài việc đó là một xu hướng tự nhiên, Schopenhauer thấy khó giải thích tại sao mọi người liên tục vui mừng khi được người khác chấp thuận, giống như những chú mèo không tránh khỏi kêu gừ gừ khi ai đó vuốt ve chúng. Ông ấy coi xu hướng này là một điểm yếu, vì khá rõ ràng rằng quan điểm của người khác về bản thân họ không quan trọng đối với hạnh phúc của chúng ta. Tuy nhiên, chúng ta vẫn tiếp tục lo lắng về suy nghĩ của đồng loại, ngay cả khi chúng ta không biết rõ về họ. Nhưng Schopenhauer thừa nhận rằng xu hướng quan tâm đến danh tiếng của con người là có giá trị. Rất nhiều người tiếp tục xếp hàng vì họ muốn duy trì vị thế tốt và danh dự. Chúng ta có thể thấy hiện tượng này qua một cuộc đua hư cấu trong loạt phim Star Trek mang tên Klingon. Ý tưởng về danh dự của họ hoạt động giống như xi măng để kiểm soát những chiến binh bạo lực, mãnh liệt, vì cách những người bà con của họ nhìn nhận về họ tạo nên bản chất bản sắc của họ. Như Schopenhauer đã nhận xét, danh dự có thể thay thế cho đạo đức. Tuy nhiên, ông cũng đề cập rằng tác động của tâm lý hướng tới danh tiếng như vậy sẽ gây bất lợi cho sự an tâm của con người. Do đó, Klingon rất dũng cảm, mạnh mẽ, đáng sợ khắp thiên hà, nhưng nhìn chung họ cũng có vẻ khá bất hạnh, lo lắng. Trong hầu hết các trường hợp, nội dung suy nghĩ của mọi người được đánh giá khá cao. Schopenhauer đề cập rằng suy nghĩ của con người là vô ích, ý tưởng thì hạn hẹp, tình cảm hèn hạ, ý kiến trái ngược và chủ yếu dựa trên sai lầm. Và do đó, chẳng phải lập trường hợp lý nhất đối với tâm trí con người là thờ ơ sao? Chúng ta nên tăng thêm nhiều cho hạnh phúc của mình bằng cách nhận ra kịp thời sự thật đơn giản rằng sự tồn tại thực sự và chủ yếu của mỗi người là ở làn da của chính mình chứ không phải ở ý kiến của người khác, và do đó, những điều kiện thực tế của cuộc sống cá nhân của chúng ta, như sức khỏe, tính khí, năng lực, thu nhập, vợ, con, bạn bè, nhà cửa, quan trọng hơn gấp trăm lần đối với hạnh phúc của chúng ta so với những gì người khác hài lòng khi nghĩ về chúng ta. Nếu không chúng ta sẽ đau, khổ. Và nếu mọi người khăng khăng rằng danh dự quý hơn chính mạng sống, thì điều họ thực sự muốn nói là sự tồn tại và hạnh phúc chẳng là gì so với ý kiến của người khác. Arthur Schopenhauer, Trí tuệ của cuộc sống, chương 4, vị trí, hay vị trí của một người trong sự đánh giá của người khác. Chúng ta là ai, do đó, cách chúng ta nhìn và trải nghiệm thế giới bên ngoài sẽ quyết định cảm giác của chúng ta. Nó tạo thành lăng kính qua đó chúng ta trải nghiệm thế giới và bộ máy xử lý thông tin mà các giác quan của chúng ta cảm nhận được. Tất cả tài sản, của cải và vị thế của chúng ta với người khác đều phụ thuộc vào cách chúng ta định vị bản thân trước những hoàn cảnh bên ngoài này. Có người đạt được của cải,
danh vọng nhưng đồng thời lại khốn khổ hơn cả khi còn nghèo khó, vô danh. Trong những trường hợp như vậy, giá trị thực sự của sự giàu có và danh tiếng là gì? Một người như thế nào sẽ quyết định giá trị? Hoặc như Schopenhauer tuyên bố, bản chất của một người góp phần mang lại hạnh phúc cho anh ta nhiều hơn những gì anh ta có, hay việc anh ta được người khác coi trọng như thế nào. Một người đàn ông là gì và anh ta có gì trong con người mình, luôn là điều quan trọng nhất cần xem xét, vì cá tính của anh ấy luôn đồng hành cùng anh ấy ở mọi nơi và mang lại màu sắc cho mọi trải nghiệm của anh ấy. Chẳng hạn, trong mọi hình thức hưởng thụ. Khoái cảm chủ yếu phụ thuộc vào bản thân con người, Arthur Schopenhauer, trí tuệ của cuộc sống, chương 2. Tính cách hay con người là gì? Có lẽ thật bất ngờ từ nhà triết học bi quan, Schopenhauer ca ngợi một phẩm chất mà ông gọi là dòng chảy vui vẻ của tinh thần tốt đẹp. Ông chỉ ra khả năng của con người chỉ đơn giản là hạnh phúc và vui vẻ không vì lý do cụ thể nào khác ngoài việc như vậy. Hạnh phúc vì hạnh phúc có phần thưởng tức thời và theo Schopenhauer, có thể thay thế hoàn toàn sự mất mát của mọi phước lành khác. Có thể làm những gì phù hợp với tính cách của chúng ta về cách chúng ta sử dụng thời gian sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho sự hài lòng. Ví dụ, một người có khuynh hướng hoạt động trí óc không nên làm những công việc tầm thường. Và một người có sức mạnh của Hercules có lẽ không nên làm một công việc ít vận động. Ngoài ra, theo Schopenhauer, sức khỏe thể chất và tinh thần là yếu tố góp phần quan trọng nhất tạo nên sự vui vẻ. Nếu một người cảm thấy tốt, cả về tinh thần và thể chất, thì những điều đơn giản nhất sẽ trở nên thú vị và không cần tiền bạc hay danh vọng để có thể nở nụ cười trên khuôn mặt. Vui vẻ là liều thuốc giải độc tốt nhất cho đau khổ. Tiền không mua được, danh vọng cũng không mua được. Và càng theo đuổi những đối tượng bên ngoài này, chúng ta càng sợ hãi niềm vui. Theo đuổi sự giàu có và nổi tiếng chỉ vì những thứ này không phải là cách thoát khỏi đau khổ. Chúng ta sẽ không chỉ cảm thấy căng thẳng vì bị rượt đuổi, chúng ta cũng trở thành nạn nhân của sự buồn chán, vì nhiều hình thức vui thú cuối cùng khiến chúng ta không được thỏa mãn. Mặt khác, sống trong tình trạng khan hiếm liên tục cũng không giúp ích được gì. Vì chúng ta sẽ dành thời gian làm những công việc mà chúng ta ghét và không có thời gian để làm những gì mình thích. Nhưng nếu chúng ta quản lý cuộc sống của mình theo cách khiến chúng ta dễ tiếp thu nó thì sự vui vẻ có thể gõ cửa chúng ta thường xuyên hơn. Và nếu điều đó xảy ra, Schopenhauer khuyến khích chúng ta hãy mở rộng cánh cửa. Schopenhauer nói rằng phương thuốc chắc chắn nhất để không quá bất hạnh là người ta không mong muốn được hạnh phúc nhiều. Đánh giá qua các bài viết của ông, chúng ta có thể nói rằng phương thuốc này có nghĩa là tìm thấy sự hài lòng với những thứ lâu bền. Có sẵn rộng rãi, thú vị nhưng không có hại. Ông ấy tán thành quan điểm rằng, về cơ bản, chúng ta không nên tập trung vào việc đạt được niềm vui mà hãy tránh xa nỗi đau. Theo quan điểm của Schopenhauer, sự vui vẻ không phải là một cảm xúc tích cực, mà là một trạng thái ít đau đớn xảy ra một cách độc lập với hoàn cảnh bên ngoài. Ông đi sâu hơn vào vấn đề này trong phần thứ 2 của cuốn sách, nơi ông trình bày 53 quy tắc sống. Một cuộc sống không đau khổ sẽ là lý tưởng nhưng rất khó đạt được và chỉ có một số ít người cố gắng. Như các tu sĩ Phật giáo. Do đó, các quy tắc của ông ấy dành cho những người bình thường, những người mà ông ấy không khuyên nên trở thành một nhà khổ hạnh mà hãy theo đuổi thú vui của mình một cách khôn ngoan và nhất thiết phải hy sinh chúng để tránh đau đớn. Schopenhauer đề xuất cái gọi là những thú vui cao hơn, những thú vui của khả năng cảm thụ, chẳng hạn như đọc sách, thiền định, triết học và sở thích thơ ca, âm nhạc hoặc văn hóa. So với nhiều thú vui thấp kém khác, chúng ta có thể thưởng thức chúng một cách vô tận và nói chung mà không gây ra hậu quả không tốt cho cơ thể và tinh thần. Chọn một cuốn sách, ngồi im, nghe nhạc, viết lách, nghiên cứu ý tưởng nói chung là an toàn và không đòi hỏi chúng ta phải giàu có và danh giá. Và niềm vui tiềm ẩn mà nó mang lại chính là niềm an ủi vô giá giữa cuộc sống đầy đau khổ. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, có thể thêm một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn vì đã xem.